cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma, cái chết của Tiểu Tam. Minh là một người đàn ông thành đạt, sự nghiệp thăng hoa, vợ đẹp, con ngoan, nhưng cuộc sống của anh vẫn thiếu đi một thứ gì đó. Anh luôn cảm thấy thiếu thốn một điều gì đó khó nói thành lời. Dù bên cạnh có Lê, người vợ luôn hết lòng yêu thương và chăm sóc. Một ngày, khi Minh nhận một nhân viên mới vào công ty, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Lan, một cô gái xinh đẹp, tựa như một làn gió mới mẻ, bước vào cuộc sống của anh. Cô ấy trẻ trung, quyến rũ và đầy tham vọng. Cô nhanh chóng chiếm được lòng Minh, khiến anh như bị cuốn vào vòng xoáy của sự mê hoặc. Vợ Minh, Lê, ngay từ đầu đã cảm thấy có điều gì đó không đúng. Cô nhận ra những thay đổi nhỏ trong thái độ của chồng. Những lần anh nhìn Lan với ánh mắt khác thường, và những đêm Minh thức khuya làm việc nhưng không thể giải thích được lý do. Một buổi tối, khi Minh trở về nhà, anh kể cho Lê về Lan. Với giọng đầy sự thán phục, cô ấy thông minh và có tầm nhìn rộng, có thể sẽ là người kế thừa công ty trong tương lai. Minh nói, nhưng điều đó chỉ càng làm Lê lo lắng. Cô cảm thấy như một sự thay thế đang dần diễn ra. Những cơn ác mộng bắt đầu ám ảnh Minh. Anh mơ thấy Lan đứng giữa một khu rừng u ám, ánh mắt lạnh lùng, đầy hờ hững. Cô không thể tránh khỏi số phận của mình, Lan nói trong giấc mơ. Nhưng Minh không hiểu hết ý nghĩa câu nói ấy. Khi Minh bắt đầu tránh xa Lê, đắm chìm trong công việc, những điều kỳ lạ xảy ra. Những tiếng động lạ trong đêm, bóng dáng mờ ảo của Lan hiện lên ở những nơi Minh không ngờ tới. Dường như, Lan không chỉ muốn chiếm lấy sự nghiệp của mình, mà còn có âm mưu đen tối nào đó. Lê quyết định không ngồi yên nhìn chồng mình rơi vào tay cô gái đó. Cô bắt đầu tìm hiểu về Lan và phát hiện ra một sự thật kinh hoàng. Lan không phải là người sống. Cô là một hồn ma, một linh hồn bị mắc kẹt trong cơ thể của người sống. Và cô đã đưa Minh vào một trò chơi nguy hiểm mà không ai có thể thoát ra. Cuộc chiến giành lấy Minh, từ tình yêu đến quyền lực, từ sự thật đến bóng tối, chỉ mới bắt đầu. Lê không thể ngồi yên nhìn chồng mình dần thay đổi, như một bóng ma bị cuốn vào vũng bùn tham vọng của Lan. Cô quyết định tìm hiểu sâu hơn về cô gái bí ẩn ấy, mà Minh dường như không còn nhận ra những dấu hiệu nguy hiểm. Lê bắt đầu theo dõi Lan. Cô đã gặp nhiều người trong công ty, nhưng chẳng ai dám nói về Lan, ngoài những lời tán dương, sự ngưỡng mộ. Một buổi tối, Lê vô tình nghe được cuộc trò chuyện giữa Lan và một đồng nghiệp, khi Lan cười một cách lạnh lẽo và nói, Minh là bước đệm của tôi, chỉ cần tôi có được anh ấy, mọi thứ sẽ thuộc về tôi. Lê không thể tin vào tai mình. Minh chỉ là một con cờ trong kế hoạch của Lan. Cô bắt đầu nghi ngờ rằng Lan không phải là một người bình thường. Cảm giác ớn lạnh tràn ngập trong lòng Lê, nhưng điều đáng sợ hơn là cô không biết Lan có kế hoạch gì đối với Minh. Một đêm, Lê quyết định vào thư viện của công ty tìm hiểu thêm về Lan. Khi cô lật dở những cuốn sổ cũ, một tờ giấy nhỏ rơi ra, bên trên ghi một tên, Lan Lý. Nhưng dưới đó là một dòng chữ mờ nhòe, như bị viết bằng máu. Hồn ma của sự tham vọng, ta sẽ chiếm đoạt mọi thứ kể cả linh hồn. Cảm giác lạnh lẽo dâng trào. Lê nhận ra rằng Lan không chỉ đến để cướp đi chồng cô, mà còn là một phần của một thế lực tà ác mà cô không thể lý giải nổi. Sáng hôm sau, Lê không thấy Minh đâu. Anh không đến công ty, không trả lời điện thoại. Cô vội vàng đến nhà anh, tìm thấy Minh trong tình trạng hôn mê. Mắt anh mờ đi, như thể linh hồn anh đã bị cuốn vào một thế giới khác. Lê không còn thời gian để do dự. Cô biết rằng Lan không phải là một cô gái bình thường. Cô không thể chỉ đứng nhìn khi chồng mình dần bị đánh mất. Một cuộc chiến giành lấy linh hồn Minh đã bắt đầu. Và Lê biết rằng nếu không hành động ngay, Minh sẽ không bao giờ trở lại như xưa nữa. Lê quyết định tìm đến những người biết về nghi thức cổ xưa để cứu chồng mình. Nhưng cô không ngờ rằng càng đi sâu vào bóng tối, cô càng phải đối mặt với những điều kinh hoàng mà bản thân chưa bao giờ nghĩ đến. Lê không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tìm đến những người hiểu biết về ma quái và những nghi thức cổ xưa. Cô nhớ tới một người bạn cũ của mẹ, bà Lan, người từng là thầy bói nổi tiếng trong vùng, có khả năng giúp đỡ những người lâm vào tình huống nguy hiểm như Minh. Lê không ngần ngại tìm đến bà, hy vọng có thể cứu vãn tình thế. Bà Lan nhìn Lê với ánh mắt đầy thấu hiểu, nhưng cũng ẩn chứa sự lo lắng. Lan không phải là người sống, con gái. Cô ấy là một linh hồn bị mắc kẹt trong cơ thể người sống, một linh hồn tham vọng và đầy hận thù.
Nếu không cắt đứt mối liên kết này, Minh sẽ bị cô ta chiếm đoạt hoàn toàn. Bà Lan đưa cho Lê một cuốn sách cũ với những trang giấy mỏng tang và đầy những ký tự lạ. Đây là nghi thức để tẩy rửa sự ám ảnh và giải phóng linh hồn Minh. Nhưng phải thật cẩn thận. Chỉ cần sai sót một bước, con sẽ đưa Minh vào nguy hiểm vĩnh viễn. Lê trở về nhà với cuốn sách trong tay, lòng nặng trĩu lo âu. Khi cô bước vào phòng, Minh vẫn nằm đó, mắt nhắm nghiền. Nhưng khuôn mặt anh lại không còn là Minh mà cô đã từng biết. Đôi mắt anh giờ trống rỗng, như một người mất hết linh hồn. Lê không thể để chuyện này tiếp diễn thêm nữa. Cô quyết tâm thực hiện nghi thức, bất chấp mọi rủi ro. Khi đêm xuống, Lê chuẩn bị tất cả các vật phẩm cần thiết, nến đỏ, bùa chú và những vật phẩm tinh khiết để tiến hành nghi thức. Nhưng khi cô bắt đầu đọc lời cầu nguyện từ cuốn sách cổ, những tiếng gió rít mạnh và tiếng thét mơ hồ vang lên trong không gian. Lê cảm nhận được sự hiện diện của một thế lực vô hình và cảm giác lạnh lẽo bao trùm khắp căn phòng. Lan xuất hiện, không còn là cô gái quyến rũ mà mình đã gặp, mà là một bóng ma khổng lồ, mặt mũi đầy thù hận. Tại sao lại ngăn cản ta? Lan gầm lên, giọng cô vang dội, như thể từ một vực sâu không đáy. Lê không thể lùi bước. Cô tiếp tục đọc nghi thức, bất chấp những cơn gió lạnh và tiếng cười ma quái vang lên. Đột nhiên, Minh thở dốc và cơ thể anh bắt đầu giật mạnh. Lan hét lên, nhưng mọi thứ bỗng chốc im bặt, chỉ còn lại sự im lặng đáng sợ. Lê đứng bất động, đôi tay run rẩy cầm chặt cuốn sách cổ, trong khi Minh vẫn giật mình, cơ thể anh như bị kéo đi bởi một sức mạnh vô hình. Lan, với hình dạng ma quái, từ từ tiến về phía cô, đôi mắt đầy căm thù. Mặc dù lời cầu nguyện của Lê chưa hoàn thành, cô biết rằng mình không thể chần chừ thêm. Ngừng lại! Lê hét lên, giọng cô vang dội trong căn phòng tối tăm. Minh là của tôi, cô không có quyền gì ở đây. Lan dừng lại, nụ cười méo mó trên khuôn mặt ma quái. Anh ta đã là của tôi từ lâu rồi, linh hồn anh ấy sẽ là vĩnh viễn của tôi và không ai có thể cứu anh ta. Giọng cô lạnh lẽo như gió thổi qua nghĩa địa. Nhưng Lê không nhụt chí. Cô nhớ lại những gì bà Lan đã dặn dò. Nghi thức không chỉ là việc đọc lời cầu nguyện, nó còn đòi hỏi sự hy sinh và lòng kiên trì. Lê quỳ xuống, nhắm mắt lại và thầm cầu nguyện cho linh hồn Minh, mong anh có thể thoát khỏi sự kìm kẹp của bóng tối. Cùng lúc đó, Minh thở hổn hển, cơ thể anh giật liên hồi, như thể hai linh hồn đang tranh giành quyền kiểm soát. Lan hét lên một lần nữa, nhưng lần này không phải là nỗi sợ hãi, mà là sự tức giận khi nhận thấy sức mạnh của nghi thức đang dần chiến thắng. Một ánh sáng chói lòa bắt đầu tỏa ra từ người Minh, và Lan lùi lại, đau đớn như thể bị thiêu cháy. Lê không dám lơ là, cô tiếp tục đọc to hơn, tập trung tất cả sức mạnh vào từng từ ngữ, từng câu chú. Ánh sáng từ Minh ngày càng mạnh mẽ, dường như xua tan bóng tối quanh anh. Lan, trong cơn giận dữ tột cùng, lao đến tấn công Lê. Nhưng ngay khi bàn tay ma quái của cô vừa chạm vào người Lê, một luồng ánh sáng mạnh mẽ từ Minh bắn ra, đẩy lùi Lan. Giây phút ấy, Lê cảm nhận được sự thay đổi rõ rệt. Minh thở một cách đều đặn, cơ thể anh dần trở lại bình thường. Ánh sáng từ anh tan dần, chỉ còn lại bóng tối trong căn phòng. Lan, với ánh mắt tràn ngập sự thù hận, rít lên một tiếng cuối cùng trước khi biến mất hoàn toàn vào không gian u ám. Lê đứng dậy, nhìn Minh đang nằm yên, dường như anh đã thoát khỏi cơn ác mộng. Nhưng liệu điều này có thật sự kết thúc? Lê không biết, nhưng cô cảm nhận rõ ràng rằng mặc dù bóng tối đã bị đẩy lùi, cuộc chiến này chưa bao giờ kết thúc hoàn toàn. Minh vẫn chưa hoàn toàn tỉnh lại, và bóng ma của Lan có thể chưa bao giờ rời xa họ. Mặc dù Minh đã tỉnh dậy và dần hồi phục sau cơn hôn mê, Lê không thể gạt bỏ cảm giác lo lắng trong lòng. Anh đã không còn là chính mình. Mặc dù thể chất đã ổn, nhưng đôi khi ánh mắt anh lại trở nên xa lạ, như thể một phần linh hồn anh vẫn chưa thực sự trở về. Những đêm tối, Minh thường thức giấc, đôi mắt hoảng loạn, như thể đang chạy trốn khỏi điều gì đó vô hình. Lê bắt đầu cảm nhận có một sự thay đổi kỳ lạ trong không gian xung quanh họ. Căn phòng trở nên lạnh lẽo vào những đêm khuya, và những âm thanh lạ từ ngoài hành lang khiến cô không khỏi lo sợ. Thỉnh thoảng, Lê thấy bóng hình mờ nhạt của một cô gái lướt qua góc phòng, nhưng khi cô quay lại, không có gì cả. Cô bắt đầu nghi ngờ rằng Lan chưa bao giờ rời đi. Một buổi tối, Lê quyết định tìm hiểu thêm về Lan, tìm xem liệu có điều gì còn sót lại từ quá khứ mà cô chưa biết. Cô lục lại cuốn sách cũ mà bà Lan đã trao cho mình và phát hiện ra một chi tiết kinh hoàng. Nghi thức mà cô thực hiện không chỉ có thể xua đuổi Lan một lần và mãi mãi. Lan không phải là một linh hồn dễ dàng bị đánh bại.
cô ấy đã bị giam giữ trong một vòng lặp vĩnh viễn. Và chỉ khi linh hồn của người sống mà cô chiếm đoạt hoàn toàn, cô mới có thể thoát ra. Lê bàng hoàng nhận ra, Minh vẫn chưa thoát khỏi sự kìm kẹp của Lan. Anh chỉ đang bị tạm giam trong cơ thể của chính mình, trong khi linh hồn của anh vẫn còn bị cuốn vào cơn ác mộng của Lan. Cô ấy không chỉ muốn Minh, mà còn muốn hoàn toàn chiếm lấy anh, biến anh thành một phần của bóng tối vĩnh viễn. Lê không thể đứng nhìn Minh bị xâm chiếm thêm nữa. Cô phải tìm cách giải phóng anh, nhưng giờ đây, thử thách đã trở nên khó khăn gấp bội. Nghi thức tẩy rửa chỉ mới bắt đầu, và Lan vẫn đang âm thầm chờ đợi cơ hội để trở lại. Lê cảm nhận được sự hiện diện của Lan mỗi khi màn đêm buông xuống. Cô biết rằng cuộc chiến này chưa kết thúc, và lần này sẽ không chỉ là cuộc chiến giành lấy Minh, mà còn là cuộc chiến sinh tử giữa linh hồn và bóng tối. Lê không thể chần chừ nữa. Minh đã gần như mất hết, và cô biết chỉ còn một cơ hội duy nhất để giải thoát anh khỏi Lan. Với nghi thức cuối cùng trong tay, cô chuẩn bị mọi thứ: nến, bùa chú và lời cầu nguyện đầy quyết tâm. Căn phòng chìm trong tĩnh lặng, chỉ còn lại âm thanh của tiếng thở của Minh. Khi cô bắt đầu đọc lời cầu nguyện, bóng Lan lại xuất hiện, lớn và đầy hận thù. Cô không thể thắng tôi, Lan gầm lên, nhưng Lê không lùi bước. Cô đọc to hơn, mạnh mẽ hơn, đôi mắt kiên định. Đột nhiên, Minh mở mắt. Lê thấy anh nhìn cô, ánh mắt không còn hoảng loạn mà đầy yêu thương và cảm kích. Cảm ơn em. Anh thì thầm. Một tiếng hét vang lên, Lan cứng người, rồi biến mất trong không khí lạnh lẽo. Linh hồn cô không còn giữ lấy Minh nữa. Minh đã được giải thoát. Tuy nhiên, dù chiến thắng, Lê biết rằng vết thương trong lòng không dễ gì lành lại. Nhưng ít nhất, cô đã giữ được anh, và đó là tất cả những gì cô cần.